Một buổi chiều bình yên ở bãi biển, tin Ai Cập trở nên hỗn loạn khi còi báo động vang lên, báo hiệu nguy cơ tấn công. NBC phân Eftenun Esten Ai Cập bức tân Ninh Takacia rất sang ngân sâu nấp, warning up anh Basabon attack. Người Vân hoảng loạn chạy tìm nơi trú ẩn, biết bưng panic ân ra Stofan Sinta.